Sao xả đấy? Sao xả lớn nhỉ? Cái là hạt to đấy. To. Trong bún nguồn vào bao cái hạt đấy chín. Hạt to thì ăn được ngon mà. Hạt to mấy thì ngon. Nhưng mà rất mẩy, nó mặn các bạn. Thôi rửa một cái đấy. Sạch. Cô ơi, đâu bố té ngô nhỉ? Con biết té ngô đâu. Đây ngô đây. Đây kia ngô. Đây, để té không? Cái này. Té không? Có bố té. Ngồi nhẹ đấy. Đấy em mua ghế này nhé. Ghế thấp này nhé. Ngồi này nhẹ. Hả? Vâng. Đây, ngồi đi. Ghế thấp. Ồ này, vặt rơi hết ra ngoài này. Bên này đường này không vây bên này. Thử làm một con là không làm đâu. Đấy nhá, đấy mua đây, lục đấy. Được rồi. Nhà tình nhé. Cái nhà tình nhé. Tay ngu là chán rồi à? Đây bố đi chăn gà đấy.
Bố đi chăn gà đây, quá đi chăn gà với bố mà. Ừ? Ăn lạc có nhờ. Lạc chín đấy, ăn lạc có nhờ. Ăn lạc thôi. Con ơi. Chóng mặt chưa? Quay như chóng mặt chưa? Nóng lắm rồi con. Con chóng mặt lắm. Cho nên con kiểu nghèo. Con phải như một cái lửa. Nóng đấy, ăn Chờ là con nữa. Hai à. Con vào đi ngủ lạc với bố nhỉ? À. Đi không? Có. Có đi không? Có. Ừ. Đây quả bóp tay đi, anh bóp được. Không bóp được vứt à? Quả bóp tay đi. Còn xem trứng ớt ở đây ăn ngon nhỉ? Đâu? Ăn dính cả hầm ép ăn tương lắm. Vui được cả ngày. Chán quá. Wow. Wow, ăn thừa mà. Wow. Ăn thừa.